Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình gửi đến cho các bạn một cái video về cách xử lý sự cố trong cuộc sống. Ở video này mình sẽ sử dụng ổ khóa còn tốt, chìa khóa còn tốt luôn. Đấy, chìa khóa Việt Tiệp còn tốt. Và trong trường hợp này, đó là trường hợp xử lý khi mà cái chìa khóa nó bị gãy một nửa các bạn. Hôm trước là mình có chia sẻ video là gãy tới đây rồi, là lấy ra bằng dán keo. Còn ở phương pháp này nó gãy một nửa nha. Bây giờ mình sẽ bẻ gãy đi. Chìa khóa rất là cứng. Ok, nó gãy như vậy. Rồi, gãy như vậy nhá. Ok, mình sẽ bỏ vào luôn này. Bạn xem này. Đấy. Thì gãy thì mình vẫn mở được, đúng không? Nhưng bỏ vào thì cái chìa mà khúc gãy nó vào rất là khó. Bạn xem này. Rất là khó khăn. Đấy. Lấy ra được, bỏ vào rất khó. Và như vậy chúng ta rất là bực mình. Bởi vậy cần phải lấy cái miếng gãy trong này ra. Đấy. Đấy. Thì cách của các bạn như thế nào mình không có biết. Nhưng mà cách của mình á, là mình dùng một cái kẹp tóc và mình bẻ cong một miếng. Đấy. Bẻ cong như vậy á, để khi chúng ta bỏ cái này vào lấy này các bạn, nó sẽ giữ lên đây này. Đó, nó giữ đây hoặc là giữ cái này là chúng ta sẽ kéo đi. Tức là chúng ta sẽ đẩy hướng này lên và đi qua này và kéo xuống, hoặc là vô trong này luôn càng tốt. Thì chúng ta sẽ để chúng ta kéo nó ra được rất là dễ dàng. Đó, thì bây giờ mình sẽ làm luôn các bạn xem nhé. Muốn khóa cũng được mà không khóa cũng được. Rồi, bẻ nó rộng ra một tí cho dễ làm. Đây, cái phần mà cái tim này các bạn thấy không? Đấy, điện thoại lên nét hơi dở, chúng ta phải nhấn này vào và chúng ta đẩy sâu vào. Và chúng ta thường phải nghiêng qua một bên nhé, nghiêng qua một bên này để làm sao đẩy được vào trong sâu. Đó, bạn thấy không? Nó vào trong sâu này. Chúng ta cho vào càng sâu càng tốt thì lấy càng dễ. Rồi, như vậy chúng ta kéo ra thôi. Thấy chưa? Rất là nhanh. Đấy. Nó sẽ vào trong khúc này các bạn. Vào khúc này. Hoặc là vô trong tới tận đây. Tới tận đây. Thì chúng ta sẽ kéo ra. Do cái cây này nó sẽ giữ các viên pin này. Nó trượt thẳng hết. Cho nên cần một cái lực nhẹ là nó ra. Đấy. Bây giờ mình sẽ làm lại các bạn xem nhé. Mở bình thường này. Đấy, rút ra. Chìa này khó nhé. Ok. Trong cuộc sống không có gì là không có thể hết các bạn. Đây. Lưu ý nhá, cái phần góc này. Đấy. Nó sẽ đưa vào đây. Thế đẩy này lên này. Thấy không? Đẩy các viên bi lên. Và chúng ta cho vào trong sâu luôn. Càng sâu càng tốt. Khi nào các bạn không ấy được á, là chúng ta sẽ thả ra này. Thấy chưa? Đó, nó giữ được trong được cái chìa khóa rồi đó các bạn. Như vậy là chúng ta sẽ rút ra rất là dễ dàng. Mình rút ra nhé. Thấy chưa? Cực kỳ nhanh. Đấy, các bạn thấy clip hay thì hãy tặng mình một like nhá. Và chia sẻ cho các bạn bè của các bạn. Tại vì trường hợp này nó vẫn có xảy ra trong thực tế luôn các bạn. Chứ không phải không. Đấy. Và rất nhiều người vất ổ khóa này. Hoặc là rất bực bội. Đấy. Đây là mình chỉ sẽ sử dụng cái kẹp tóc của phụ nữ thôi. Các chị em. Đấy, lấy ra. Mình hy vọng video này là mang đến một sự hữu ích cho các bạn. Cho nên các bạn đừng tiếc mình một like nha.
nhớ đăng ký kênh nếu bạn nào chưa đăng ký. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhá.